Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình, Crochet và Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một cái miếng lót ly cực kỳ đơn giản. Cái này các bạn hoàn toàn có thể thay đổi size để tạo thành bộ lót cho ấm chén, hoặc là lót cho ly cốc, rồi lót cho bình hoa đều được. Nguyên liệu sử dụng ở đây thì là mình sử dụng là sợi cotton Việt Nam 1mm, 2 màu ạ. Kim móc là kim 2.5mm, mình sẽ chập đôi sợi nên mình sẽ sử dụng size kim này. Ngoài ra thì cần sử dụng đến kéo và kim khâu nữa. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo giúp mình một cái vòng tròn ma thuật với 12 mũi kép, trong đó có một mũi kép thì được tính bằng 2 mũi bính bắt đầu. Để tạo cái vòng tròn ma thuật thì các bạn quấn một vòng quanh ngón tay nhé. Đây ạ. Sau đó thì mình sẽ lấy mũi bính lên, 2 mũi bính ạ. 2 mũi bính này mình sẽ coi là một mũi kép. Do đó là các bạn sẽ móc thêm 11 mũi kép nữa vào cái vòng này nhé. 1 2 3. Thì tương tự như vậy các bạn sẽ móc thêm 8 mũi nữa. Ở đây mình có 4 mũi rồi. Cái mũi đầu tiên là 2 bính này, 2 3 4. Do vậy là 8 mũi kép nữa nhé, vào cái vòng tròn này ạ. Sau khi đủ 12 mũi như thế này thì các bạn sẽ kéo cái đầu dây này nhé, để nó thít lại cái vòng tròn ạ. Và nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên này để kết thúc ạ. Để mở rộng cái vòng tròn này ra ấy, thì mỗi một hàng các bạn sẽ tăng lên giúp mình là 12 mũi kép nhé. Thì ở hàng thứ hai mình sẽ tăng thêm 12 mũi là 24 mũi kép ạ. 12 lên 24 thì cứ một mũi thì các bạn sẽ thêm một mũi. Đầu tiên là 2 bính đi lên này, mình coi là một mũi kép nhé. Và một mũi nữa vào cái vị trí này. Vị trí này thì mình sẽ móc khi đến cuối hàng. Do vậy vào cái mũi kép đầu tiên này ạ, các bạn sẽ móc giúp mình là 2 mũi kép vào vị trí này. 1 2. Sang bên cạnh cũng vậy, 2 mũi kép và một mũi. Và các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng ạ. Đến cuối hàng thì các bạn sẽ móc thêm một mũi kép nữa vào cái mũi chuột này để mình đủ 2 mũi kép ở đây ạ. Là tổng hàng này mình có đủ 24 mũi kép ạ. Sang hàng thứ ba thì mình cũng sẽ tương tự tăng thêm 12 mũi nữa, thì từ 24 mũi lên 46 mũi mình sẽ móc là 2 mũi thì thêm một mũi ạ. Đầu tiên vẫn sẽ là 2 bính đi lên, mình coi là một mũi kép. Một mũi kép nữa và mũi kép bên cạnh này. Cái mũi kép đầu tiên nhé. Đây là 2 bính này, mũi kép đầu tiên ạ. Thì như vậy là mình đã có đủ 2 mũi đúng không ạ? 2 mũi mình thêm một thì tức là mình sẽ thêm một mũi nữa vẫn vào cái chân này. Đây, vẫn vào chân này. Sau đó ra bên cạnh mình lại tiếp tục này, một mũi kép và một mũi kép. Một mũi kép và một mũi kép tiếp là 2 mũi. Thì mình sẽ thêm một. Thì cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì tại cái mũi kép cuối cùng này sẽ là 2 mũi kép và một mũi nhé. Và nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng ạ. Tương tự như vậy thì sang hàng thứ tư. Sang hàng thứ tư mình cũng sẽ tăng 12 mũi, từ 36 lên 48 mũi. Thì ở hàng này các bạn sẽ cứ
các bạn sẽ 3 mũi thêm 1 mũi nữa. Hàng thứ nhất là 0 thêm 1, hàng thứ hai là 1 thêm 1, hàng thứ ba là 2 thêm 1, hàng thứ tư là 3 thêm 1, hàng thứ năm là 4 thêm 1, hàng thứ 6 là 5 thêm 1, cứ như vậy ạ. Thì là mình sẽ tăng tĩnh tiến và mở rộng được cái kích thước này. Thì ở hàng này nhá, mình sẽ là 3 thêm 1. Mình cũng sẽ 2 bính đi lên coi là 1 mũi kép. Thì sẽ 1 mũi kép vào mũi kép tiếp theo này. Là mũi thứ hai ạ. Tiếp theo mũi thứ ba sang mũi bên cạnh. 3 thì thêm 1. Vẫn vào chân đó, 1. Sau đó này, 1 vào mũi kép tiếp này. 2 này. 3 này. 3 thì thêm 1 ạ. Và cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì mũi cuối cùng này của mình cũng sẽ là 2 thêm 1. Là mũi 3 thêm 1 ạ, tức là 2 mũi vào một chân. Sau đó thì nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này. Sau đó thì cứ tương tự như vậy, các bạn sẽ lại tăng thêm 12 mũi vào mỗi hàng đến khi nào mà cái kích thước của cái hình tròn này nó vừa với cái kích thước của cái các bạn cần. Ví dụ như là cái chén hoặc là cái cốc hoặc là cái ly hoặc là ấm thì nó tùy nhá. Mình sẽ chỉ thêm một hàng hoa văn viền thôi, nên là cái phần này thì các bạn sẽ móc theo cái kích thước mà các bạn cần ấy. Sau khi đã đủ kích thước như thế này thì mình sẽ dừng chỉ. Và các bạn sẽ lấy cái chỉ này ra đằng sau nhé. Tại cái chỗ mà mình móc mũi trượt ấy thì sẽ đưa nó ra đằng sau. Và mình sẽ giấu sau. Sau đó thì mình sẽ chuyển sang chỉ màu này ạ. Các bạn sẽ tạo một cái mũi bính nhé. Để mình bắt đầu. Các bạn sẽ cách cái chân này ra. Cái chân mà mình vừa móc ấy. Thì mình sẽ móc sang mũi chân bên này. Đây là 2 bính đi lên này. Thì móc sang mũi thứ hai nhé. Các bạn cứ thế các bạn quấn dây như thế này và các bạn móc luôn mũi kép ạ. Đây ạ. Và móc thêm 4 mũi kép nữa vào cái vị trí này. Năm 2, 4, 5, một sò đấy ạ. Sau đó thì mình sẽ cách 1, 2, móc vào mũi thứ ba 5 kép tương tự. 1 2 3 4 5. Và cứ như thế nhé, sau đó mình lại cách ra 2 mũi, móc vào mũi thứ ba 5 kép và lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Đến cuối hàng thì các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên ấy, đây này. Để kết thúc hàng ạ. Mình cũng kéo cái đầu dây ra đằng sau nhé. Tiếp theo thì mình sẽ móc mũi trượt vào những cái mũi bên trong này để cho nó trông như là cái kẹo ấy. Các bạn cũng sẽ lấy một mũi bính nhé. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim vào tại cái mũi. Mình bắt đầu từ đây đi. Các bạn sẽ lấy mũi lên này. Sau đó thì các bạn sẽ móc mũi trượt nhé. Móc sang mũi bên cạnh này. Một mũi trượt. Đây ạ. Mình vòng qua. Và cứ tiếp tục như vậy. Lưu ý là khi mà các bạn móc mũi trượt ý, thì các bạn đừng siết tay quá nhé, không thì nó sẽ bị co. Nó sẽ bị co mũi.
và để nó thoải mái thôi. Thậm chí là mình có kéo lên một chút để cho nó lỏng ấy ạ. Để làm sao mà mình móc xong thì vẫn giữ được là cái độ phẳng của cái khăn trải bàn. Các bạn cứ tiếp tục như vậy cho đến hết cái vòng này nhá. Đến cuối hàng thì sẽ như thế này. Thì các bạn sẽ đâm kim từ dưới lên nhá. Mình đâm vào giữa cái mũi này ạ. Các bạn lựa để cho nó đi vào giữa của cái mũi bính đầu tiên ấy. Đây ạ. Rồi sau đó thì mình sẽ lấy cái này. Lấy cái mũi này đi xuống ạ. Chỗ này nó sẽ hơi khó một chút. Đây ạ. Thì mình kéo ra đằng sau nhá. Sau đó thì mình sẽ lên hàng trên. Lên hàng trên mình lấy cái mũi bính đấy lên để mình móc tiếp. Ở hàng này. Đấy. Lên hàng này mình lại móc tiếp mũi trượt nhá. Để mình không phải cắt và nối chỉ nhiều á. Thì lại sang mũi bên cạnh mình móc mũi trượt. Và cứ tiếp tục như vậy. Cứ tiếp tục như vậy nhá, các bạn sẽ lặp lại hết những cái hàng này. Bước cuối cùng thì sẽ là dấu chỉ, thì mình kết thúc ở đây nhá. Các bạn sẽ đâm vào giữa cái mũi này, cái mũi trượt bên cạnh ấy, để mình đưa chỉ ra đằng sau. Cái mặt sau trông nó sẽ như thế này ạ. Thì cái này các bạn sẽ giấu chỉ nhá. Mình sẽ luồn dưới những cái mũi móc. Làm sao để nó không lộ ra mặt trước là được. Mình sẽ cứ khâu vòng quanh cái mũi như thế này. Một đoạn dài, các bạn giấu dài vào để cho nó chắc. Và mình sẽ giấu toàn bộ cái chỉ thừa này trên cái miếng khăn trải bàn nhá. Và các bạn sẽ cứ như vậy, các bạn sẽ tiếp tục giấu hết cái đầu chỉ thừa ở mặt sau của cái miếng lót ly ạ. Như vậy là mình hướng dẫn xong chiếc lót ly này rồi ạ. Thì tùy nhá, các bạn có thể thay đổi cái kích thước này, lớn hơn cũng được. Đây là mặt trái ạ. Các bạn có thể thay đổi kích thước lớn hơn tùy ý. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Rose by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.